Tiếp theo chúng tôi xin trình bày ngắn gọn hướng dẫn sử dụng và tính năng cơ bản của app quản lý lưới điện công ty điện lực An Giang Online. Video này chọn quản lý lưới điện thuộc Điện lực Phú Tân để trình bày. Click chọn Điện lực Phú Tân xuất hiện danh sách lãnh đạo và nhân viên quản lý lưới điện của Điện lực Phú Tân. Chọn nhân viên DLPT03 để đăng nhập, mật khẩu mặc định là 1. Màn hình chính quản lý lưới điện. Click vào mục quản lý đường dây. Click vào mục kế hoạch kiểm tra định kỳ, xuất hiện màn hình thống kê công việc đường dây. Click chọn khung thời gian phù hợp, sau đó click nút sau, ứng dụng sẽ liệt kê các đường dây cần kiểm tra ngày, đêm, vân vân. Các thông tin nói trên sẽ xuất đến file kết quả thống kê, dữ liệu này giúp cán bộ phương thức lập kế hoạch tuần, tháng, quý cho đội trong công việc kiểm tra định kỳ đường dây. Trường hợp click chọn vào kiểm tra sửa chữa đường dây, sẽ xuất hiện màn hình liner chứa danh sách các công việc vừa thực hiện. Nếu công việc còn tiếp tục trong ngày, ta có thể click chọn ngay công việc vừa mới làm để chỉnh sửa thời gian, đồng thời nói bổ sung các công việc đã làm tiếp. Lưu ý bạn không thể chỉnh sửa bổ sung công việc của người khác. Trường hợp ta bắt đầu một công việc mới thì click nút Add sẽ xuất hiện màn hình thực hiện công việc. Với ngày giờ bắt đầu là thời điểm hiện tại, thời gian kết thúc mặc định bằng thời gian bắt đầu cộng 60 phút, mã số nhân viên 1 mặc định là người đăng nhập ứng dụng, có thể bổ sung nhân viên 2, 3 theo danh sách. Sau đó click chọn tuyến đường dây cần kiểm tra định kỳ hay sửa chữa, kế tiếp click chọn danh mục các công việc định sẵn như kiểm tra ngày, đêm, đột xuất, kiểm tra sau sự cố, vân vân. Khung mô tả chúng ta nói hay nhập tóm tắt phạm vi làm việc và công việc làm. Trong phần kiểm tra có hướng dẫn bằng âm thanh với giọng nói của Hoài My. Sau khi ta nói hay nhập xong công việc đã làm thì lưu, save, lại, lúc này công việc đã làm đã được chèn, insert, vào file quản lý hồ sơ công việc đường dây. Giờ ta nghe đoạn hướng dẫn của Hoài My phần kiểm tra hành lang. Kiểm tra hành lang bảo vệ đường dây bao gồm cây ở gần, cây gãy, đổ, cây mọc nhanh có khả năng gây sự cố, tình trạng hành lang tuyến, điều kiện chặt cây, những thông tin về chặt cây, kế hoạch trồng cây. Các thay đổi xung quanh đường dây như đất, đá lở, các công trình đang xây dựng, thông tin về các kế hoạch xây dựng và các thay đổi nhà cửa, công trình công cộng, hệ thống giao thông, vân vân. Việc kiểm tra định kỳ sau khi lưu lại, save, sẽ cập nhật, update, thời gian kiểm tra lần kế tiếp. Đối với các việc kiểm tra định kỳ có tồn tại thì sau khi kết thúc việc kiểm tra ta cần click phím lưu tồn tại lên file danh mục đường dây. Trên hình xuất hiện công việc mà mình mới kiểm tra. Trường hợp click chọn các tồn tại và xử lý. Xuất hiện màn hình thống kê tồn tại và xử lý chứa danh sách các tuyến đường dây có tồn tại hay các tồn tại đã xử lý một phần. Mục này lãnh đạo có thể nắm bắt ngay hiện tại đường dây mình quản lý còn tồn tại gì, kế hoạch sẽ xử lý ra sao. Tại đây chỉ có vai trò lãnh đạo đội và admin 2 của đơn vị mới được phép chỉnh sửa. Việc chỉnh sửa này chỉ nên thực hiện khi một trong các tồn tại đã được xử lý. Ta click chọn vào tồn tại tuyến 473 Phú Tân để bố trí thời gian xử lý là ngày 29 tháng 11 năm 2022. Dòng thứ tư trong mục này nếu là nhân viên đội đường dây các điện lực sẽ xuất hiện vùng sự cố do F50, 51 tác động, click vào để nhận định vùng sự cố do F50, 51 tác động dựa trên bảng thống kê dòng ngắn mạch và tiết diện dây dẫn trục các tuyến đường dây 22 kV do công ty quản lý. Chọn tuyến 479 Phú Tân, giả sử ngắn mạch 1 pha. Ta được kết quả nhận định như sau. Chọn tuyến 479 Phú Tân, giả sử ngắn mạch 3 pha. Ta được kết quả nhận định như sau, lưu ý, nếu là nhân viên đội cao thế thì dòng thứ tư trong mục này sẽ xuất hiện vùng sự cố do F21 tác động, click vào để nhận định vùng sự cố do F21 tác động dựa trên bảng thống kê trụ 110 kV các tuyến đường dây do công ty quản lý. Sau khi xác định vị trí các trụ trong vùng sự cố, ta mở thư mục lưu các file flycam đã chụp hình từng trụ của đường dây để xem và dự đoán nguyên nhân sự cố. Chuyển sang phần quản lý trạm 110 kV hay quản lý trạm 22 kV, các hạng mục hướng dẫn trong phần này tương tự phần quản lý đường dây, có một điểm khác phần danh mục công việc quản lý trạm, căn cứ văn bản 8667/EVN, STC, KT. Chuyển sang phần quản lý công việc văn phòng đội. Trường hợp click vào chọn công việc kế hoạch định kỳ. Xuất hiện màn hình thống kê công việc văn phòng. Click chọn khung thời gian phù hợp sau đó click nút sau, ứng dụng sẽ liệt kê các công việc văn phòng định kỳ cần làm như, các công việc định kỳ được lập sẵn tuần, 2 tuần, tháng, quý, 6 tháng, năm, là 15 hàng đầu tiên của cột A được định sẵn với 2 ký tự DK. Lãnh đạo đội và admin 2 có thể điều chỉnh các công việc định kỳ theo kế hoạch của đơn vị mình cho phù hợp. Trường hợp click vào chọn thực hiện công việc văn phòng.
Xuất hiện màn hình Office chứa danh sách các công việc vừa thực hiện, nếu công việc còn tiếp tục trong ngày, ta có thể click chọn ngay công việc vừa mới làm để chỉnh sửa thời gian đồng thời bổ sung các công việc đã làm. Trường hợp ta bắt đầu một công việc mới thì click nút Add sẽ xuất hiện màn hình với việc click chọn mã số các công việc định sẵn. Kế tiếp màn hình xuất hiện, click vào các mục ta chỉnh sửa cho phù hợp. Sau đó vào khung mô tả chúng ta nói hay nhập tóm tắt công việc đã làm. Xong thì xây lại, lúc này công việc đã làm đã được chèn vào file hồ sơ công việc văn phòng. Ngoài ra các công việc định kỳ cố định đã được lập sẵn từ admin sau khi xây sẽ update thời gian thực hiện kế tiếp. Mô-đun này đơn vị có thể không cần áp dụng khi các công việc định kỳ đã được quản lý tốt. Chuyển sang phần quản lý dụng cụ, vật tư thiết bị của đội. Mục này chỉ xuất hiện khi bạn đăng nhập với một trong các vai trò sau, lãnh đạo đội, admin 2 và 2 nhân viên quản lý kho dụng cụ hay vật tư thiết bị sửa chữa thường xuyên, click vào chọn giao nhận dụng cụ. Xuất hiện màn hình thống kê tồn kho dụng cụ an toàn, đo lường hay thi công, tại đây bạn có thể nắm được số lượng dụng cụ mình đang có. Chỉ có 2 nhân viên quản lý kho dụng cụ hay vật tư thiết bị sửa chữa thường xuyên mới có thể cấp phát dụng cụ hay vật tư thiết bị. Khi có phát sinh nhập xuất thì click chọn nhập hay xuất, kế tiếp có thể bổ sung số chứng từ nếu cần thiết, chọn nhân viên giao hay nhận trong đơn vị mình, xong click chọn dụng cụ giao nhận, nhập tiếp số lượng giao nhận, xong nói hay nhập nội dung rồi xây. Lúc này việc cấp phát hay giao nhận sẽ được lưu trong file quản lý hồ sơ nhập xuất dụng cụ, nếu còn nhập xuất tiếp. Theo chứng từ nói trên bạn nhấn nút App để cấp phát tiếp tục, trường hợp nhập xuất không đúng bạn có thể xuất nhập lại dụng cụ đã cấp phát trong đó phần ghi chú nêu lý do. Trường hợp click vào chọn giao nhận vật tư thiết bị. Nội dung hướng dẫn tương tự giao nhận dụng cụ. Đến đây xin kết thúc phần giới thiệu ứng dụng quản lý lưới điện công ty điện lực An Giang Online.